Xin chào anh em, hôm nay bên mình trên tay bộ keycap in Red Tribal anh em nhé. Bộ này thì có profile cherry này nên là rất dễ gõ. Chất liệu thì là PBT kiểu in đài sắp. Keycap thì khá là dày dặn. Màu thì phối pastel, chuyển từ xanh sang cam rất là mượt. Ở trên các cái nút mốt thì sẽ in các cái họa tiết rất là đẹp như này. Họa tiết thì in rất là sắc nét. Anh em có thể thấy độ chuyển màu rất là mượt. Bộ keycap này thì có SIG 1.75U để anh em chơi 6575 này, có cả 5 pad chơi full size, chơi được TKL. Đó, khi mà lên kit thì nó sẽ như thế này, rất là đẹp. Anh em bấm giỏ hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.